Xin chào buổi sáng cả nhà. Thì hôm nay Dona đang ở xã Tân Lập của Tân Phước, tỉnh Tiền Giang. Và như các bạn biết thì Tân Phước thì rất là nổi tiếng với lại khóm. Và đây là một trong những nơi mà có diện tích trồng khóm nhiều nhất của Việt Nam, với tổng diện tích là khoảng tầm 15.000 hecta, trong tổng số là 40.000 hecta trồng trong cả nước của Việt Nam của mình. Thì hôm nay Dona sẽ giới thiệu cho các bạn cùng xem cách những người nông dân ở Tân Phước người ta thu hoạch khóm như thế nào các bạn nhé. Nhà anh Tâm là trồng khóm bao lâu rồi anh Tâm? Nhà anh hả? Lên trên đây là từ năm 1989. 1989 là trồng khóm luôn tới giờ. Ồ. Vậy là được trước là tiền thân của nó đó là vùng kinh tế mới. Ở trên đây hồi đó quang du luôn, không có ai hết trơn á. Giống như người ta lên đây người ta khai khẩn lập ấp vậy đó. Dạ. Rồi mọi người lên cứ khẩn đất khai quang thôi. Dạ. Rồi trồng tới đây cũng được 20 mấy năm rồi đó. Ok. Rồi cái quy trình mà trồng khóm á, hồi xưa người ta chỉ giao cho mình miếng đất trống vậy thôi. Mình phải tự lên liếp rồi tự trồng này kia vậy đó. Mình tự lên liếp và mình tự trồng hết. Đúng rồi, tự trồng hết. Ta chỉ giao đất cho mình thôi. Hồi xưa là giao đất là mình phải có đưa tiền không ta? Có. Hồi xưa là giống như làm ăn chung với hợp tác xã vậy đó. Là kiểu hợp tác xã. Khóm là đưa vô cho nông trường. Rồi hùng hòa với nông trường vậy đó. Rồi cuối năm nông trường mới chia lãi cho mình lần. Ok. Còn bây giờ là theo kiểu hợp tác xã ha, bây giờ là tư nhân hết. Tư nhân hết. Trong buổi sáng ngày hôm nay thì mình có đi với lại anh Tâm và ba của anh Tâm để đi trong cái khu vực này để chặt khóm ha. Thì ngày hôm nay sẽ có thương lái người ta đến người ta thu mua, và dự kiến thì hôm nay trong buổi sáng là gia đình anh Tâm sẽ thu hoạch là 3 lít, với dự kiến là khoảng tầm 1 tấn khóm. Thì tí xíu nữa sau khi chặt xong thì mình sẽ quay thêm cho các bạn cùng xem nha. Anh Tâm có khi nào hay đi chặt khóm không? Thì mỗi lần về là mỗi lần chặt thôi. Mỗi lần về mỗi lần chặt ha. Cũng quen. Em chưa chặt khóm bao giờ hết trơn. Ăn thì nhiều nhưng mà chưa bao giờ được chặt khóm. Mấy cái cây đơn lẻ thì có, nhưng mà cái này nhiều quá thì không có. Khóm ở đây á thì người ta phải trồng là tốn khoảng tầm 1,5 năm. Có nghĩa là từ khi mà người ta giống cho tới khi mà người ta bắt đầu kích để nó ra hoa á, là 1 năm. Thì từ khi kích ra hoa xong á, 1 năm là cộng thêm khoảng tầm 4 tháng 10 ngày nữa thì người ta có thể thu hoạch. Cho nên là cái việc mà trồng khóm này thì cũng khá là dài so với lại những cái vụ ngắn hạn giống như người ta trồng ấu hay là trồng lúa ha các bạn ha. Ở đây các bạn thấy nè, nhìn thấy nè, khóm rất là đẹp luôn. Cái này là mình sẽ thấy là cái đỏ là cái hoa. Cái đỏ là hoa ha, nó chưa có ra trái. Cái này là cỏ năng. Nó nhìn giống như sợi bàn nè các bạn. Đó ha, mọc mình thấy mọc ở dưới nước nè. Đó. Ở đây á, thì các bạn sẽ thấy á, là khóm có một số trái thì nó chín trên cây, còn một số những cái cây khác á, thì nó chỉ mới ra bông thôi. Thì những người nông dân á, là người ta sẽ lựa chọn xem những cái cây nào mà nó đạt đủ trưởng thành rồi đó thì người ta mới kích cho nó ra hoa. Còn lại thì người ta sẽ để sau. Cho nên là mình nói một cái nông trường như vậy 1,5 năm, nhưng mà thật ra cứ khoảng tầm 1-2 tháng là bắt đầu là người ta đã có thu hoạch rồi. Tại vì người ta làm những cái thời điểm khác nhau đó, người ta kích cái cây á, những thời điểm khác nhau, cho nên là lúc nào cũng có thu hoạch ha. Cái này đẹp quá. Xong rồi. Ở đây là các bạn là sẽ thấy ở nông trường khóm Tân Phước này á, thì người ta sẽ lên những cái clip, và dọc theo những cái clip này á, thì sẽ có những cái con kênh là để dẫn nước tưới luôn. Thì cây khóm này á, có một cái nó cũng rất là phù hợp với Việt Nam của mình á, là nó chịu nắng rất là tốt. Và cái thứ hai là nó chịu được phèn và chịu được mặn, và thì nó cũng chịu được luôn. Cho nên là rất là phù hợp với lại cái vùng đất này. Và thực ra nếu như mà so sánh với lại những cái loại cây nông nghiệp khác thì cây khóm ở đây nó sẽ cho được lợi nhiều hơn. Chứ lúa của mình thì nó cũng không phải là chịu được phèn lắm ha. Đó. Và một thông tin không phải ai cũng biết, cũng muốn chia sẻ với các bạn đó là Việt Nam của mình mặc dù diện tích canh tác á, so với lại các loại cây khác thì rất là ít, nhưng mà năm 2018 thì Việt Nam là nằm trong top 10 các quốc gia canh tác khóm nhiều nhất trên thế giới, và nhiều nhất là Costa Rica ha. Tại thì nó được chuyển dịch qua các quốc gia châu Á nhiều hơn.
các quốc gia châu Á thì chiếm tới khoảng tầm là hơn 60% sản lượng của toàn thế giới ở Việt Nam của mình, hoặc là các nước ASEAN giống như là Philippines nè, Thái Lan này cũng trồng rất là nhiều. Trong cả 3 quốc gia ASEAN thì là có Việt Nam, Thái Lan, Philippines ha, cùng là Brazil, Paraguay, Costa Rica với là một số quốc gia khác thì trồng cũng khá nhiều. Ở châu Phi thì có Nigeria thì trồng cũng khá là nhiều khóm ha các bạn ha. Thì hôm nay buổi sáng ngày hôm nay thì chú Chính lại thím Chính là cắt cái khóm này và quăng ra cái đường kinh nè, để tí xíu nữa là anh Tâm là bơi xuồng là anh Tâm sẽ gom mấy cái trái này ha. Thím Chính bữa nay chặt là mấy lít thế thím Chính? 3 lít. Dự kiến được 1,5 tấn không thím? Chắc cỡ đó ha. Chắc cỡ đó ha. Dạ. Cái này ngon nè anh ha. Điểm mà tốt nhất để thu hoạch khóm á, là người ta gọi là chín hai mắt. Thì các bạn để ý ở đây nè, nó sẽ chín hai cái phần lớp này chứ không phải đếm 1 mắt 2 mắt ha. Và khi mà thu hoạch vào đúng cái thời điểm như vậy á, thì trái khóm á, thứ nhất là mình sẽ bảo quản được lâu hơn, và cái thứ hai nữa là cái nó sẽ nặng ký hơn, mình sẽ bán được giá hơn á. Tại vì những thương lái mua ở đây á, thì người ta sẽ mua theo ký chứ không phải là mua theo trái á, các bạn ha. Này là mình lấy cái mắt này mình trồng được luôn nè anh ha. Cái này cùng một loại khóm nhưng mà nó cũng có trái, nó sẽ dài như thế này nè, có trái nó cũng sẽ tròn như vậy. Mấy trái đã quá. Thì đúng chính xác là nó khoảng tầm 2-3 mắt nè. Thì cái khi mà cầm lên á, mình sẽ thấy cái độ nặng của nó hơn so với những trái còn lại. Khóm ở đây á, thì cái vị tự nhiên của nó rất là ngọt luôn. Người miền Tây á, là hay nấu khóm chung với lại mấy cái loại thịt ha. Mình nấu chung với là thường là gì ta? Thịt bò hả? Thịt bò hay thịt vịt hay mấy các loại thịt đó là người ta hay nấu chung với khóm đó. Cho mau mềm. Đúng rồi, cho nó mau mềm. Anh Tâm biết tại sao mà cho nó mềm được vậy không? Trong cái thịt trong khóm nó có chất axit. Đúng rồi. Và nói chính xác hơn á, là trong khóm này á, có một cái loại enzyme. Cái enzyme này tên là enzyme bromelain. Thì cái loại này là chuyên là nằm ở trong các loại khóm, các loại dứa khác nhau. Thì nó có chức năng á, là làm thủy phân protein. Cho nên là khi mà nấu chung á, thì nó sẽ làm mềm thức ăn hơn. Và làm cái gia vị của nó cũng sẽ tốt hơn. Và đó cũng là lý do ở các quốc gia mà giống như là châu Âu á, như mình đi mình thấy á, thì người ta hay ăn mấy cái loại ham hay thịt á, là người ta có cái lát khóm á để người ta ăn chung á, để cho nó dễ tiêu hóa hơn. Ở đây á, giống như khóm là người ta ăn tươi, hoặc là người ta cho mấy cái xưởng á, người ta làm cắt mấy cái lát tròn tròn á anh, làm mứt khóm cũng ngon lắm á. Mứt khóm là ngon nhất nách. Nhưng mà em không ăn khóm được nhiều, em ăn được chừng nửa trái à. Ăn nửa trái là bụng nó cồn cào á. Anh Tâm nói ở đây có cái mẹo á, là khi mà cảm thấy mà bị rát lưỡi á, khi ăn khóm á, thường là một số thường là nhiều người á, là sẽ bị rát lưỡi. Thì thứ nhất á, là khi bị rát lưỡi á, mình sẽ ăn chung với một miếng đường, hoặc là ở trên là có cái phần đọt là lá non á anh, thì mình nhai cái phần đó thì nó sẽ giúp là không có bị rát lưỡi ha. Nhưng mà bây giờ em có một câu đố cho anh với lại anh Đồng luôn,
anh Long đố luôn nè, trên tay em đang cầm mấy trái khóm? Nghe có vẻ vô lý. Thì một trái. Anh Tâm nói mấy trái? Nhiều trái. Đâu nhiều trái là sao? Anh Tâm giải thích coi, hay là đón đại? Cái này nó có nhiều mắt á. Chính xác á, trên tay em là cầm hơn 200 trái. Tại vì đây là một trong những cái trái cũng khá là đặc biệt, và em nghĩ là khoảng tầm 90% người ta là nghĩ là đang cầm trên tay như vậy là một trái, nhưng thực ra không phải. Cái trái khóm là giống như trái sầu riêng hay trái mít á, tức là cụm trái. Thì mỗi cái phần mắt nhỏ như thế này á, nó là trái rồi. Và cái phần mà nguyên một cái trái mà mình đang thấy mà mình hay gọi á, là nó là mọc thêm thành nguyên một cụm để nó nuôi mấy cái phần nhỏ nhỏ này. Cho nên trên tay là mình đếm bao nhiêu mắt là bao nhiêu trái á. Cái này thông tin này không phải ai cũng biết ha. Bình thường đó là cái trái khóm thì cũng rất là dễ trồng, nhưng mà người ta lấy cái phần chồi ở phía bên trên nè, người ta sẽ trồng. Nhưng mà hiện tại thì đa phần là người ta sẽ bán nguyên trái. Thì khi mà những cái thương lái người ta mua ở ngoài chợ thì có nguyên trái mà có nguyên cái phần chồi như thế này á, thì người ta sẽ bảo quản được tốt hơn và ta bán được giá hơn. Tuy nhiên á, thì theo kinh nghiệm thì người ta vẫn trồng bằng những cái vẫn trồng cây mới từ những cái chồi như thế này thì nó sẽ thu hoạch nó sẽ tốt hơn so với lại những cái chồi mọc ở bên nhánh ha. Bạn sẽ thấy chồi bên nhánh thì các bạn sẽ thấy như thế này. Bình thường á, là mấy cô chú mà đi hái khóm á, đi chặt khóm á, là phải đi rất là sớm. Tại vì trong những cái đồng như thế này nè thì sẽ không có cái cây gì che hết. Nếu mà ra trễ thì nó sẽ rất là nắng. Nắng thứ hai là hơi ở dưới lên đó. Cái thứ hai là hơi nóng ở dưới lên ha. Nó bị hầm đó. Yeah. Mấy cái đất này thường là theo như em biết là khoảng tầm 5 năm người ta làm đất một lần ha, cho nó tốt ha. Người ta lên clip và người ta cải tạo, người ta xới đất á, là sẽ 5 năm một lần thì cho cái phần đất nó tốt hơn. Bỏ hết này luôn, trồng lại mới hoàn toàn. Người ta sẽ bỏ hết mấy cây này chứ không phải là từng đợt nữa. Sát bên kìa. Yeah. Trồng mới lại. Ở phía xa thì các bạn thấy là mấy cái clip đó là clip mới trồng lại. Thì sau một khoảng thời gian khoảng tầm 5 năm, 6 năm gì đó thì người ta sẽ thuê thợ lại xới đất, rồi sau đó người ta trồng những cái clip mới như vậy. Thì ở phía sau mình bây giờ là quá trời khóm luôn. Mình vừa mới gom xong mới xếp lại chung với là anh Tâm nè ha. Còn cô ở phía trước thì cô với chú hay là chú Chính với thím Chính thì đang chặt cái khóm ha, để quăng ra cái phần đường mương này ha. Dạ, ở dưới đây kia cái khóm. Còn trên Sài Gòn thì kia trái dứa. Trái dứa, rồi có chỗ kêu bằng trái thơm nữa. Một trái là có gai, một cái là không có gai. Có loại khóm có gai với lại không có gai thôi đúng không? Rồi còn trái khóm phụng nữa. Trái khóm mà thành khóm phụng là cái khóm để chân Tết á, đúng không? Cái đó không có đây, không có chặt. Dọc theo cái đường mương này á thì là cô chú á, là cắt sẵn là khóm quăng xuống dưới nước nè, rồi sau đó là mình chèo cái xuồng á để mình gom cái khóm này á. Tại vì nếu mà để dưới nước như vậy á thì khóm nó sẽ tươi lâu hơn, và cái thứ hai nữa mình rửa sạch cái phấn ha, mình rửa sạch cái phấn của nó. Đẹp á anh. Đây anh. Có mấy trái chích luôn chặt. Bây giờ thì mình sẽ bơi xuồng đưa mấy cái khóm này vào bên trong. Thì ngày hôm nay thì hẹn với lại thương lái khoảng tầm 9 giờ tới, người ta sẽ cân và người ta sẽ chở cái khóm này lên trên những cái chợ đầu mối á. Và mối của anh là chở về chợ đầu mối nào anh? Chợ đầu mối Hóc Môn ha. Và cũng có một số mối khác thì có thể là đi Bình Điền, những cái chợ nông sản đó thì người ta sẽ thu gom trực tiếp và người ta đưa lên những cái chợ đầu mối này. Ở đây là các bạn là sẽ thấy là người ta sẽ lên clip như thế này.
thì tùy theo diện tích của mỗi gia đình á mà người ta sẽ làm cái clip nó dài hoặc ngắn. Nhưng thông thường á cái clip nó rộng là khoảng tầm hơn 3 mét anh ha, 3 mét mấy á, 4 mét đó. Mỗi cái clip á thì người ta sẽ làm rộng là khoảng tầm 4 mét á. Thì khi mà người ta trồng, các bạn để ý, khi mà người ta trồng á thì đây là loại cây mà nó ưa sáng. Chính vì vậy á, thì người ta sẽ trồng nó không có khích quá. Người ta sẽ là trồng khoảng tầm cách 4 tấc, 5 tấc. Thì khi mà nó tỏa ra cái phần mà cái nhánh của nó ra đó, thì dân trong nghề á, giống như là mình học hỏi từ chú Chính á, thì dân trong nghề gọi là xoay bằng thang. Tức là khi mà cánh nó xè và nó đan với nhau lại á, thì nó sẽ đủ ánh sáng. Và khi mà đủ ánh sáng thì nó sẽ cho năng suất tốt hơn. Còn nếu như mà để trong cái phần mà bị thiếu sáng thì nó sẽ không, năng suất nó sẽ không được bằng. Chính vì vậy thì gọi là tối ưu để người ta làm một cái chiều dài, chiều ngang của mỗi cái clip á, là khoảng tầm là hơn 4 mét ha. Và 5 tấc thì người ta sẽ trồng một cái cây khi mà người ta ươm giống. Sáng giờ ươm rồi được nhiêu rồi chú? Sáng giờ hả? Bên đây bả luôn hả? Dạ. Chắc cũng tấn chưa? chưa vô đây. 600-700 mà. 3 clip này chắc hơn tấn nè. Nó chưa chín nhiều. Chưa chín tại vì chú là để cái đợt sau đó đúng không? Có cái xanh xanh đâu đó. Dạ xanh thì mình để vì tại mình lúc mà mình xử lý cái cây á, là mình phải chọn cái cây nào tốt, trưởng thành trước, mình làm trước hả chú? Giống như lấy cây nè mình xử trước. Còn mấy nhỏ này, cái này nữa, mốt để lớn lên, tháng sau để lớn. Dạ. Cái này tháng sau mới xử lý. Nếu mà từ lúc mà xử lý cho tới lúc mà mình thu hoạch là khoảng 4 tháng hả chú? 4 tháng rưỡi. 4 tháng rưỡi ha. Chín vậy nè, 4 rưỡi đó. Nhưng mà thương lái thì ta thường mua trái chín, có khi nào mà người ta mua hơi xanh hơn xíu không? Xanh thì có bạn hàng mua cái lộ xanh á. Dạ. Đi miền ngoài. Giống như mấy cái này ha. Mấy cái này là chín rồi. Dạ, xanh nè, cái này là xanh nè. Xanh rạc luôn á. Xanh rạc luôn hả? Là giống như là người ta đi thị trường nó xa. Đi miền ngoài. Miền ngoài thì còn cái này nó về Đầu Mối. Dạ. Đúng rồi cha. Ở bên đó thì bên cái ruộng bên đó thì mấy cô chú đang bơm phân. Thì có hai cách. Ở đây là trên những cái clip như thế này á, thì tùy theo cái thời điểm mà người ta rải. Ví dụ như mà thời điểm mà người ta rải mà nó chuẩn bị mưa á, thì người ta rải sống luôn ở trên phần này thì nước mưa nó hòa tan. Còn thứ hai á, cách mà để cho cái cây nó hấp thụ tốt nhất á, là người ta sẽ pha với nước rồi xong người ta sẽ bơm như vậy á, thì cây nó sẽ hấp thụ rất là tốt. Nếu như mà một mẫu là mình trồng được khoảng, nếu mà trúng là được mấy tấn thế? 2 tấn ha. 2 tấn nếu mà 10 kg là 10.000 một ký là mình sẽ bán được khoảng tầm 20 triệu hả? 20 triệu cũng ngon ha. Phân, công. Dạ tiền phân. Dạ. 200.000. Rồi sáng giờ anh em mình xào quần sao kiếm được 200.000. Thuê người đi chặt 3 clip vậy là một ngày buổi sáng là khoảng 200 hả? Hay là mình mướn buổi thôi hả? Buổi 4 tiếng ở đây làm nhà là tính có 4 tiếng. Buổi có 4 tiếng 200.000 à. Một vụ vậy mình rải bao nhiêu lần á thím? Tháng rải 1 lần hả? Tháng rải 1 lần. Nhưng mà rải từ lúc mà gọi là mình ươm giống cho tới mình thu hoạch luôn hả? Vô, vậy là một lần á. Một lần là cũng phải tốn nhiều lần rải phân quá. Một vụ như vậy là tốn 10 mấy lần ha. Tháng 3 bào mẫu. Cũng tốn nhiều á. Dạ. Dạ. Con chào thím Chính. Thím Chính chào mọi người đi. Em chào anh Tâm.
Đây là chú Hai ha, là thương lái thu mua. Cái này là mình phân loại, là chú nhìn vô là phân loại theo ký hay sao? Lớn nhỏ thôi. Lớn nhỏ. Hay là 3. À. 2 hả? 1 2. Chung loại 3 loại nữa, 2 loại. 1 2. Là mình lựa cái trái nào hơn 1 ký là mình quăng ra loại 1 hả? Ừ. Hơn 1 ký là được loại 1 rồi. 1 ký loại 1 luôn. 1 ký là loại 1. Mình chở về chợ đầu mối nào hả chú? Hóc Môn. Hóc Môn hả chú? Mỗi ngày chú đi gom nhiều không? Có thăm nhiều lấy nhiều, có thăm ít ít. Nhưng mà ý là mình dặn ta trước ha. Nhà vườn đúng rồi. Mỗi nhà vườn, nhưng mà một lần chú đi là chắc mấy nhà vườn chứ không phải một cái phải không? Có như nay con cái này nè. Hôm nay có một cái à? Này là mỗi ruột cho nên là phải xuống à. Năm nay khóm được giá chắc là thương lái là cũng khẩm hả chú? Không. Thơm có giá nhưng mà lái chết. Sao lái chết được? Tại vì chợ thì bán không có đắt nhưng mà thơm thì giá cao. Tại Covid thôi chứ người ta vẫn mua mà. Thì mua nhưng mua số lượng ít. Dạ. Năm nay 10.000 vậy là cao nhất cho chú hay là 11.000. 11.000 ha. Được giá ha. Vậy thì cao rồi. Mà con thấy năm nay thơm nó cũng trúng đúng không? Nhìn thấy ngon quá. Trúng hết. Trúng hết ha. Đó, nhà vườn ông này nè. Chú Chính nhà vườn. Quen ngay này giùm tôi cái rồi, đưa nó lên hình giùm tôi. Chịu lộ lên mạng hả? Đưa cho nó lên hình bữa giùm tôi coi. Không đưa đi, ông đi, kêu tôi. Đây, chú Chính là chặt khóm là sáng giờ là nói là để kiếm tiền nuôi cháu nội nè, thấy không? Bây giờ anh Tâm đang lựa cái trái khóm ngon ngon để cắt ra mình ăn chung luôn. Cái trái này cũng tùy, tại vì có người là sẽ thích ăn là giống như là nước nước một xíu, có người thì sẽ thích ăn kiểu khô khô đúng không? Nhưng mà cô phải lựa mấy trái nhỏ mà nó teo lại. Nó teo teo thì nó không có nước nhiều, nhưng mà em thích ăn nước nhiều hơn. Nhưng mà ở đây nó thiệt nha, cách mình cắt với lại mấy người châu Âu hoàn toàn khác nhau luôn. Châu Âu nó cắt khác. Người ta không có cắt khí khí giống như mình đâu, không có công phu kiểu như vậy đâu. Người ta cắt là 4 ra. Người ta đúng rồi, rồi xong hoặc là người ta cắt cái phần ngoài á là hết cái mắt nó luôn á, là có cái máy nó trứng vô là xong rồi đó. Khóm này á thì nó có rất là nhiều vitamin, có nhiều cái khoáng chất nữa, ăn rất là tốt. Đặc biệt là giống như là ai mà không tiêu á, ăn không tiêu á thì cái này cũng được nè, tại nó có cái enzyme, bromelain á thì nó rất là tốt. Đặc biệt là ai mà ăn thịt hoặc là hải sản đó. Nè, thơm trị bao tử á. Bao tử mà yếu là ăn thơm vô là trị hết luôn. Là cắt luôn phải không? Luôn. Là nghỉ ăn luôn đúng không? Đi luôn. Đây là cái trái khóm mà vừa mới hái xong rồi, xong là cắt ra luôn, mình ăn thử coi như thế nào. Mình thì thích ăn cái loại mà nó có hơi có nước một xíu, chứ khô khô quá mình không thích lắm. Ngọt. Cái này ngọt dữ lắm luôn á. Con thích loại này nè. Cái mà không có nước con không thích. Biết sao mà cái này ngọt nhiều không? Sao chú? Bà Chính trước khi xử lý mà gần tới đốn á, bà đem một bao đường bà rải vòng vòng nó bốc hư. Bởi vì cái thơm nó ngọt.
Chú Hai nói là phải rải nguyên bao đường nó mới ngọt. Ngon lắm. Người quay ăn thử miếng coi ngọt kiểu. Ở đây nè. Rồi dầm sẵn cái chén muối ớt nè. Trời ơi cay đã đời luôn. Mà nó ngọt mà cay. Nó đã lắm. Ăn khớp á Hai. Đậu luôn, chắc thì dữ. Hai ông làm mấy lít. Đã lắm luôn. Tì á, nhiều khi người ta sợ cái già nó có cùi, nhưng mà cái này là giống như mới hái rồi luôn á, cái này nó cũng giòn cũng ngon, không có gì. Ở Việt Nam mình á thì có rất là nhiều chỗ trồng khóm. Riêng đồng bằng sông Cửu Long á thì có Tiền Giang với Kiên Giang là nhiều nhất. Nhưng mà khóm Tân Phước đó là nổi tiếng tại vì cái vị của nó ngọt, nó thanh hơn so với những cái loại khác thì ăn rất là thích. Dona xin cảm ơn các bạn đã theo dõi tập này và hy vọng là các bạn sẽ đăng ký theo dõi kênh Nadio đó để xem tiếp những trải nghiệm trên kênh của mình các bạn nhé. Xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các bạn trong tập lần tới.